chào Việt Nam, Bonjour Việt Nam hay Hello Việt Nam là ca khúc đã khiến Việt Nam được thế giới biết đến. Nó đã trở thành ca khúc đại diện cho Việt Nam và được nhiều nghệ sĩ nổi tiếng yêu mến. Sau đây sẽ là phần trình bày của học viên Trần Nghi Quang và thầy Trần Lê Quang qua bài hát Hello Việt Nam.